Bạn hãy thử tưởng tượng về NASA, cơ quan hàng không vũ trụ hàng đầu thế giới, nơi mà mỗi con ốc vít đều có giá trị hàng ngàn đô, nơi quy tụ những bộ não thiên tài có thể tính toán quỹ đạo bay của một hành tinh cách chúng ta hàng tỷ dặm. Trong một môi trường công nghệ cao như vậy, người ta thường nghĩ mọi giải pháp cứu sinh đều phải đến từ siêu máy tính hay những vật liệu nano siêu cấp. Nhưng sự thật lại khiến chúng ta phải ngả mũ thán phục trước một vật dụng cực kỳ bình dân, đó chính là cuộn băng dính bạc. Nếu các bạn thấy bất kỳ cửa hàng kim khí nào và đến những cửa hàng đó thì bạn có thể mua nó với giá chỉ vài chục nghìn đồng. Nhưng trong lịch sử thám hiểm không gian, cuộn băng dính bạc này đã nhiều lần đóng vai trò là làn ranh mỏng manh giữa sự sống và cái chết, giữa một nhiệm vụ thành công rực rỡ và một thảm họa tàn khốc. Nó không chỉ là một món đồ sửa chữa mà đã trở thành một biểu tượng cho trí tuệ và tinh thần ứng biến của con người khi bị dồn vào đường cùng. Trước khi bay vút lên tận cung trăng, chúng ta phải hiểu tại sao cái thứ này lại ra đời. Nó không xuất phát từ phòng thí nghiệm của NASA đâu, mà nó ra đời từ tình yêu của một bà mẹ trong Thế chiến thứ hai. Đó là bà Vesta Stutt. Vào những năm 1940, bà làm việc tại một nhà máy sản xuất đạn dược và nhận thấy những hộp đạn được dán kín bằng sáp rất khó mở giữa chiến trường. Những người lính phải dùng răng cắn, dùng dao cạy giữa lúc tên bay đạn lạc, điều đó quá nguy hiểm. Bà đã viết thư cho Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là ông Roosevelt để đề xuất một loại băng dính vải chống thấm nước mà người lính có thể dùng tay để xé rách một cách dễ dàng. Và thế là loại băng dính đầu tiên với lớp vải bền bỉ và lớp keo cực kỳ dính đã ra đời. Sau chiến tranh, nó theo chân những người lính trở về nhà, trở thành vật dụng sửa chữa ống gió điều hòa. Nhưng điều kỳ diệu thực sự bắt đầu khi NASA nhận ra rằng trong môi trường khắc nghiệt của không gian, nơi mà mọi thứ đều có thể hỏng hóc, họ cần một thứ gì đó có thể vá cả thế giới. Họ đã mang băng dính bạc lên tàu vũ trụ, ban đầu chỉ như một món đồ dự phòng, nhưng chẳng ai ngờ nó lại sớm trở thành nhân vật chính ở một trong những cuộc giải cứu nghẹt thở nhất lịch sử nhân loại. Nói đến băng dính bạc mà không nhắc đến Apollo 13 thì quả là một thiếu sót cực kỳ lớn. Đây chính là khoảnh khắc mà cuộn băng dính này bước vào ngôi đền huyền thoại. Các bạn biết đấy, khi tàu Apollo 13 đang trên đường tới mặt trăng thì một vụ nổ bình oxy đã xảy ra. Cả con tàu bị tê liệt và 3 phi hành gia đã phải di tản sang khoang đổ bộ để sống sót. Nhưng rắc rối chưa dừng lại ở đó. Lượng khí CO2 từ hơi thở của họ bắt đầu tăng cao đến mức báo động. Nếu không lọc được khí này, họ sẽ lịm đi và chết ngạt trước khi kịp thấy bóng dáng trái đất. Oái oăm thay, các lõi lọc khí dự phòng của khoang điều khiển lại có hình vuông, trong khi lỗ cắm trên khoang đổ bộ lại là hình tròn. Đây là một lỗi thiết kế kinh điển mà sau này người ta hay dùng cụm từ nhét một cái cọc vuông vào một cái lỗ tròn để mô tả sự bế tắc. Lúc đó các kỹ sư mặt đất chỉ có một vài tiếng đồng hồ để nghĩ ra cách kết nối hai thứ chẳng liên quan gì đến nhau bằng những vật dụng có sẵn trên tàu. Họ đã hướng dẫn các phi hành gia lấy túi nhựa, bìa hồ sơ, ống dẫn của bộ đồ bay và quan trọng nhất là hãy dùng băng dính bạc để quấn chặt tất cả lại. Cái thiết bị chắp vá trông như đồ chơi thủ công của học sinh tiểu học đó bất ngờ lại hoạt động một cách hoàn hảo. Nó kín đến mức không một phân tử khí CO2 nào lọt ra ngoài, giữ cho hơi thở của các phi hành gia được trong lành cho đến lúc họ hạ cánh an toàn. Cuộn băng dính đó không còn là vật liệu dán dính nữa, nó trở thành sợi dây kéo các phi hành gia từ cõi chết trở về. Nếu như ở Apollo 13, băng dính bạc đã cứu mạng con người, thì ở nhiệm vụ Apollo 17, nó lại cứu lấy một dự án thám hiểm trị giá hàng tỷ đô la Mỹ. Các bạn có biết điều đáng sợ nhất trên mặt trăng là gì không? Đó không phải là sự cô đơn, mà đó chính là bụi. Bụi mặt trăng cực kỳ sắc nhọn, nó giống như những mảnh thủy tinh li ti, bởi vì ở đó không có không khí để mài mòn chúng. Khi phi hành gia John Shannon vô tình làm gãy chắn bùn của chiếc xe tự hành, bụi bắt đầu bắn tung tóe lên mọi thiết bị. Nó bám vào camera, bám vào bộ đồ phi hành gia và quan trọng nhất, nó làm hệ thống tản nhiệt bị tắc nghẽn. Nếu không có chắn bùn, chiếc xe triệu đô sẽ sớm trở thành một khối sắt vụn vô dụng giữa sa mạc mặt trăng. Trong cái khó thì nó cái khôn. Người hùng của chúng ta đã lấy 4 tấm bản đồ mặt trăng làm bằng giấy ép nhựa cứng, ghép lại thành một chiếc chắn bùn mới và dùng băng dính bạc dán cố định vào khung xe. Các bạn cứ tưởng tượng, giữa môi trường chân không với sự chênh lệch nhiệt độ khủng khiếp, cái chắn bùn dã chiến đó đã chịu đựng được suốt hàng chục cây số di chuyển, ngăn chặn sự tấn công của bụi bẩn. Khi phi hành gia này nhìn lại chiếc xe với cái chắn bùn dán đầy băng dính, ông đã biết nhiệm vụ này thành công phần lớn nhờ cuộn băng mà ông mang theo trong túi đồ. Đó là minh chứng cho việc đôi khi những giải pháp thô sơ nhất lại là những giải pháp bền bỉ nhất. Và có bao giờ bạn tự hỏi, tại sao giữa hàng ngàn loại băng dính công nghệ cao, NASA vẫn trung thành với băng dính bạc hay không? Câu trả lời nằm ở sự cân bằng hoàn hảo giữa tính linh hoạt và sức mạnh. Băng dính bạc được cấu tạo từ 3 lớp.
lớp nhựa bên ngoài chống thấm, lớp vải ở giữa tạo độ dai và lớp keo cao su cực mạnh ở dưới cùng. Trong không gian mọi thứ đều biến đổi, kim loại có thể co lại vì lạnh hoặc giãn ra vì nóng, nhưng băng dính bạc thì vẫn ở đó, nó đủ mềm để co giãn theo vật liệu nhưng lại đủ chắc để không bị bong ra. Hơn thế nữa, việc sử dụng băng dính trong điều kiện không trọng lực cũng cực kỳ thuận tiện. Bạn thử cầm một cái tua vít và một con ốc khi đang lơ lửng mà xem. Chỉ cần sẩy tay một cái là con ốc sẽ bay mất hút vào những ngóc ngách của tàu vũ trụ, có khi còn gây chập điện. Nhưng với băng dính, bạn chỉ cần xé và dán. Nó cho phép các phi hành gia rảnh tay để thực hiện những công việc khác. Tuy nhiên, loại băng dính NASA dùng cũng được nâng cấp lên một chút để không giải phóng khí độc trong môi trường kín. Nhưng về cơ bản, nó vẫn giữ nguyên triết lý của loại băng dính mà chúng ta dùng ở dưới mặt đất. Đơn giản là sức mạnh. Hiện nay trên trạm vũ trụ quốc tế, băng dính bạc vẫn là vật dụng không thể thiếu. Nó xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ việc giữ các túi thức ăn không trôi lơ lửng trong bữa tối cho đến việc cố định hàng km dây cáp điện chạy dọc các khoang tàu. Các phi hành gia thường nói vui rằng nếu bạn muốn biết một mô đun nào đó đã cũ hay chưa, cứ nhìn vào lượng băng dính trên tường là biết. Thậm chí họ còn dùng nó để sửa chữa những vết rách trên trang phục hoặc làm tay cầm tạm thời cho một thiết bị thí nghiệm. Có một câu chuyện khá hài hước là các phi hành gia đôi khi còn dùng băng dính để bắt bụi hoặc những mẩu vụn thức ăn lơ lửng trong không trung. Thay vì dùng máy hút bụi cồng kềnh, họ chỉ cần quấn một mảng băng dính ở trên tay. Thế là vỗ tay vào không khí và sạch bong. Sự sáng tạo của con người là vô hạn và băng dính bạc chính là công cụ cho sự sáng tạo đó. Nó không chỉ sửa chữa máy móc mà nó còn làm cuộc sống trên không gian trở nên dễ dàng và con người hơn rất nhiều. Vậy băng dính bạc ở đây có phải là băng dính mà bạn thấy thỉnh thoảng người ta dán ở máy bay hay không? Thực chất thì thứ mà bạn thấy trên cánh máy bay không phải là băng dính bạc mấy chục nghìn đồng, mà là băng dính nhôm đặc chủng có giá tới gần 20 triệu đồng một cuộn. Nó không dùng để giữ cho máy bay khỏi rụng cánh như nhiều người lo sợ. Nó đóng vai trò như một tấm băng cá nhân cao cấp, giúp làm phẳng các vết xước sơn hoặc khe hở nhỏ để đảm bảo tính khí động học, giúp máy bay lướt đi êm ái ở tốc độ 800-900 cây số một giờ mà không bị cản gió. Loại băng dính này cực kỳ lì lợm, chịu được nhiệt độ âm 50 độ C và áp lực xé kinh khủng của không khí ở độ cao 10.000 m, điều mà các loại băng keo thông thường sẽ chào thua ngay lập tức. Vậy nên nếu lần tới bạn thấy có kỹ thuật viên bên dưới dán cái băng dính này lên cánh, cứ yên tâm là họ đang dùng một siêu vật liệu đắt đỏ để bảo vệ cỗ máy triệu đô chứ không phải là đang sửa tạm cho có. Nhìn rộng ra thì câu chuyện về băng dính bạc còn dạy cho chúng ta một bài học lớn về cuộc sống và cách giải quyết vấn đề. Đôi khi chúng ta cứ mải mê tìm những giải pháp phức tạp cho những vấn đề rắc rối mà quên rằng những thứ đơn giản nhất, gần gũi nhất lại thường mang đến hiệu quả cao nhất. NASA không hề xấu hổ khi dùng băng dính để sửa tàu vũ trụ tỷ đô, bởi vì mục tiêu cuối cùng là sự an toàn và thành công chứ không phải là sự phô trương công nghệ. Nó cũng cho thấy tinh thần ứng biến, khả năng xoay sở trong nghịch cảnh. Khi bị dồn vào chân tường, khi mọi thiết bị hiện đại đều vô dụng thì bản năng và những công cụ cơ bản nhất sẽ lên tiếng. Băng dính bạc là hiện thân của tinh thần đó, bền bỉ, không đòi hỏi điều kiện sử dụng khắt khe và nó luôn sẵn sàng phục vụ. Và suy cho cùng, đó mới là điều quan trọng nhất. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, nút like luôn sẵn có và nút đăng ký kênh bên cạnh. Hãy nhấn những nút này để đảm bảo không bỏ lỡ bất kỳ video mới nhất của Hải Thanh. Xin được nói lời chào tạm biệt. Hẹn gặp lại trong những video tới.